Rồi xin chào mấy anh em nha. Đây là cái lưỡi câu móng heo anh em. Đây xin giới thiệu với mấy anh em lưỡi câu móng heo. Lưỡi này đang lưỡi câu cá rừng lưỡi 2 ly 8 nha anh em. Thì bên mình gồm có lưỡi 1 ly 8, 2 ly, 2 ly 4 và 2 ly 8. Thì 1 ly 8 là lưỡi câu lò xo súng nha anh em. Còn lại là lưỡi câu lò xo bếp máy dầu nha. Đây xin giới thiệu với anh em, ở đây là đít ghép nha anh em. Nó đít ghép nhưng mà nhìn rất là liền lạc nha. Ở đây ghép mình ghép ở đây thợ ghép rất là khéo, với hai nó không bung được nha anh em, tại vì mình ghép theo cái dạng như mà xéo xuống này, thấy không em, thấy xéo không? Mình ghép ở ngoài mình ghép vô xéo xuống, bởi vậy nó không thấy, với lại nó không có bung này ra được nha anh em. Cân cái lưỡi câu này thì đang là lưỡi câu 2 ly 8, mình cân cá bự nè. Đó, cái lớp gừng, cái lớp bông rồi đó. Thì một lưỡi câu 1 ly 8 với thì nó cũng vậy thôi nha, cái giọng nó cũng vậy thôi nha anh em. Đó, nhưng mà cộng nhỏ hơn. Mặc dù không gài heo lên giá nhưng mà lưỡi câu mình không có lên giá nha anh em. Lưỡi câu móng heo này không lên giá. Đó. Heo lên giá quá trời nhưng mà lưỡi câu không lên giá nha anh em. Lưỡi câu móng heo không lên giá. Đó. Thì một lưỡi này 100.000 anh em. Một lưỡi 100.000 ha. Tiền phí vận chuyển là 26.000. 4 lưỡi thì mình bao ship nha. 4 lưỡi thì mình bao tiền vận chuyển nha. Ví dụ như anh em mua một lưỡi thì là 126, 100.000 với 26.000 tiền ship. Còn anh em mua 2 lưỡi thì là 200.000 với 2.000 tiền ship nha. Anh em mua 4 lưỡi thì là 400.000, đó bao gồm tiền ship. Đó, tiền ship là tiền vận chuyển tới nhà đó anh em. Thì bên mình đó là hàng đem giao tới nhà nha anh em, tới nhà chứ không có như bên bưu điện phải ra lấy ha. Khi anh em đem đi thì nói chung là không cần chứng minh hay chứng minh nhân dân gì ha, anh em mua thoải mái ha. Yêu cầu anh em cho số điện thoại nè, thì cho mình địa chỉ, thông tin địa chỉ ấp xã quận huyện gì đó thì nó đây sẽ đem tới nơi cho mấy anh em ha. Nhưng mà phải điều kiện là ở đó những nơi đó phải có lộ xe rồi nghe anh em, lộ làng rồi, chứ còn đi bằng xuồng bằng vỏ thì đi không tới được. Nhưng mà như nó hẹn, có thể hẹn anh em ngay chỗ nào đó có đường lộ xe thì sẽ đi tới ha. Lưỡi nhìn rất là ok nha anh em. Đó, thì anh em xài lưỡi của mình đã biết rồi, hầu như ai xài cũng biết rồi. Cực kỳ nhạy nha, cực kỳ nhạy, cực kỳ sát cá ha. Quan trọng là cái thằng thợ nha, thằng thợ nó phải sát cá mới câu, mới mình làm ấy mới có cái lưỡi mới im nha anh em. Chứ còn lưỡi đẹp thợ không sát cá thì thua. Anh em là đi câu thì anh em biết rồi. Đó, số điện thoại của mình là 0913 260 614 anh em. Đó, số điện thoại của mình đó, 0913 260 614. Rồi xin chào mấy anh em nha.